사람들이 너나 할 것 없이 분주하게 무거운 짐을 바구니 배에 싣고 있습니다. 뭐라는 걸까요? Mình đưa đá mình bỏ ra, ví dụ có cá mình muối, cái cơm với cá gì cũng được, lượng cá gì cũng bắt được hết á. 크레이피쉬 양식을 하던 뿌이호아 지역과 마찬가지로 수심이 얕아 바구니 배를 이용해 얼음을 운반하고 있는 건데요. 얼음 하나의 무게가 25kg 정도 되기 때문에 운반이 쉽지 않습니다. Hai mình không á là 22 trước, còn giá là 70 trước. 그런데 짐이 너무 무거워서 장정 4시 밀어도 배가 꼼짝도 안 합니다. 자, 이거 무사히 출항할 수 있을까요? Dạ có chứ, ví dụ cái cách đẩy cũng được cho mà ví dụ nước nó vô á, nước xém lên đó rồi bắt đầu nó vô đẩy, mình đẩy xuống cho nó nhanh. 으짜짜 짜. 아이고, 들어갔네요. 역시 경험에서 나온 노하우가 참 중요한 것 같습니다. Rồi gửi 6 giờ, 6 rưỡi vô à. 5 rưỡi, 5 rưỡi vô. 5 rưỡi 6 giờ vô. 송카우 항구의 멸치잡이 배들은 매일 오후 4시에서 5시 사이면 모두 출항합니다. 멸치잡이가 시작됐습니다. 칠흑 같은 어둠을 밝히는 은빛 멸치들이 그물 가득 잡혀 올라옵니다. 무게를 줄이기 위해 뜰채로 연신 멸치를 끌어올리는데요. 잠 한 잠 못 자고 깊은 밤까지 노력한 보람이 있습니다. 이 지역 사람들에게 멸치는 단순한 생선이 아닌데요. 생계를 유지해주는 중요한 수단입니다. 치열했던 밤이 지나고 날이 밝았습니다. 바다로 나갔던 배들이 해변가로 몰려듭니다. 밤새 잡은 멸치는 다시 바구니 배에 실어 무트로 운반됩니다. 송카우 지역에서 잡힌 멸치는 품질이 좋은 걸로 유명한데요. 그래서 베트남 전역으로 유통된다고 합니다. 이른 아침인데도 불구하고 멸치를 사려는 사람들로 북적입니다. 멸치로 유명한 마을답게 이곳에서 잡힌 멸치는 다양한 곳으로 팔려나가는데 그중 가장 품질 좋은 멸치가 사용된다는 곳으로 따라가 봤습니다. 방금 구입한 멸치를 풀어놓는데요. 뭘 하려는 걸까요? Mình đang chuẩn bị làm cá cơm để muối nước mắm. 느엉맘은 멸치 등 작은 생선을 발효시켜 만든 베트남식 액젓입니다. Người Việt Nam mình ăn rất chia nhiều. Nói chung nói chung vùng toàn bộ ngoài từ Quảng Bình rồi ra là hầu như là ăn. Người miền Nam thì nói chung cũng thỉnh thoảng, nhưng mà là khi nào ăn ở đây thôi là cái hương vị của nó khác, không có cái hương vị nào nó giống nữa, là không ăn được ở đâu nữa. 느엉맘 소스는 베트남 사람들이 가장 많이 먹는 소스 중 하나인데요. 생선 요리는 물론이고 쌀국수에도 들어가고 고기 요리를 할 때도 들어가는 베트남 식탁에서 빠질 수 없는 기본 양념입니다. 만드는 법은 비교적 간단한데요. 멸치와 천일염을 5대1 비율로 섞어줘야 하는데 이 비율을 잘 맞춰야 맛있는 느엉맘이 된다고 합니다. Là nó phải đều như này là nó không hư, kể cả nó sâu cỡ nào sâu nó vẫn hư. 요즘은 느엉맘 제조가 공장화됐지만 판옥남 씨는 부모님 때부터 해오던 전통 방식을 유지하고 있습니다. Mình chỉ cần trộn cá với muối đều mình đổ vào hũ là được. Xong rồi thì bắt đầu mình mới bỏ cái ống tre vào rửa để mình lọc á, là công đoạn sau cùng. 이번엔 작업자가 파인애플을 꺼냅니다. Tại vì mình bỏ vào nước mắm cá cơm á là để vừa khử mùi tanh, vừa làm nước mắm nó thơm hơn, nó không bị nặng mùi và làm nước mắm nó ngon hơn. Đúng rồi, tại vì
Mình muối các cơm truyền thống á, mình không qua chất xử lý, không qua chất bảo quản. 마지막으로 항아리 가운데 대나무 관을 꼽아주고 멸치가 떠오르는 것을 방지하기 위해 대나무 판을 올려주면 담는 과정은 끝이 납니다. 그럼 전에 담아놓은 것을 한번 볼까요? Được 2 tháng. Cái này là 2 tháng. Bắt đầu mình đảo hàng ngày như này. Đấy. Một ngày mình đảo 2 lần, sáng sớm. 매일 이렇게 섞어줘야 깊은 맛이 난다고 하네요. Cái này là được hơn 1 năm. Đấy, 1 năm bắt đầu giờ mình bắt đầu mới lấy. Đấy. 그럼 숙성은 얼마나 해야 먹을 수 있는 건가요? Mình muối nó khoảng cỡ 11 tháng. Là cái chum này thì nó phải hơn 1 năm. Cái chum nhỏ kia là nó phải 11 tháng nó mới ăn được. Chủ nhà ơi, bạn cho hái được bạn cho đến nước mắm đâu? Nước mắm đặc biệt nha. 14개월 정도 숙성한 느엉맘은 판매가 용이하도록 미리 걸러 항아리에 담아 놓습니다. 그리고 주문이 들어오면 바로 통에 채워 판매합니다. Bao nhiêu anh trả tiền luôn? 2 lít 320, lít 160. Cái này nước mắm này thì nó chế biến được nhiều loại gia vị xào nấu rồi những cái này nước mắm chấm. 다시 송카우 해변으로 돌아왔습니다. 그런데 상인 한 분이 신중하게 멸치를 고르고 있습니다. 확인하고 또 체크하고 도대체 뭘 찾고 있는 걸까요? mua gì tụng làm người ta 말리기 좋은 멸치가 따로 있나요? giá mắc quá ti là mình không có làm, mình làm ít đó, mình để cho người ta nó bán mồi. Mình làm cá tốt là số lượng lần nó ít, con cá đây nó tư, con cá đây nó tư thì nó tốt. 가격은 싸고 상태는 좋은 멸치를 찾기 위해 구매할 땐 신중할 수밖에 없다고 하네요. 열심히 고른 멸치를 가지고 해변에서 20여 분 정도 달려 도착한 곳은 멸치 건조장입니다. Bây giờ mình đổ vô mình luộc, bây giờ mình đổ ra vô trong thùng, rồi bắt đầu mình ban dĩ ra, rồi mình bỏ vô mình luộc. 전통 방식 그대로 장작을 이용해 불을 피우는데 온도가 150도는 돼야 1시간 내 맛있게 멸치를 삶을 수 있습니다. 6 giờ bỏ lửa vô đây là cỡ 6 giờ. 건조에 들어가기 전 해변에서 가져온 멸치가 제일 먼저 거치는 것은 세척 작업입니다. 그 다음엔 멸치를 판에 널어주는데요. 여기서 큰 사이즈의 멸치는 일일이 골라내줘야 한다네요. Không, cái đây thì mình lượm ra mình ăn, còn cái đây mình tụng, cái đây giờ mình lượm ra mình ăn. 큰 멸치는 말려도 상품성이 떨어지기 때문에 골라낸답니다. 모든 과정이 수작업으로 진행됩니다. 삶는 솥에 들어갈 수 있는 최대 높이만큼 판을 쌓아줍니다. 무게가 상당하기 때문에 호이스트를 이용해서 찜기에 넣어주는데요. 마무리로 판이 위로 떠오르지 않도록 돌로 단단히 눌러줍니다. 그리고 미리 끓여놓은 물을 채워줍니다. Thời tiết nó nóng làm này nó cũng mệt. 염도 조절을 위해 물에 소금을 넣고 크기에 따라 3분에서 5분 정도 삶아냅니다. 보통 하루에 1톤 정도 가공을 하는데 멸치를 삶는 시간만도 3시간 이상이 걸립니다. 멸치가 아주 맛있게 삶아졌습니다. Vậy nha. Rồi con cá đi nó giờ nó đã chín rồi. Ok, đẹp rồi. Rồi bây giờ tận nén rồi chuẩn bị ra phơi. Rồi lại khiêng phơi. 이제부터 본격적인 건조 작업이 시작됩니다.
건조해야 하는 양이 많다 보니 판을 넣는 시간만 2시간 이상 걸린다네요. Chắc cỡ tầm thiêu tàu tiết. Nắng á, thời tiết nắng á là mình bao cũng 5 tiếng. Mà không biết là mưa có mưa hay không. 멸치를 잡는 것이 남자들의 일이라면 건조하는 건 여자들의 몫입니다. 그런데 한 번에 옮기는 판의 무게가 대략 20kg. 여자들이 들기엔 가벼운 무게는 아닙니다. Nặng không mẹ? Nặng. 이번엔 비닐을 벗겨내는데요. 쌓여있는 이 판은 뭘까요? Đây là cái trái nghiện ta còn lại. Bây giờ một chút nữa là mình cũng phơi luôn. 요즘은 우기라 해가 떠 있는 시간도 짧고 비가 오는 경우도 많아 전날 덜 마른 멸치들은 다음 날 다시 말립니다. Cái dãy bên kia là để phơi cá nghiện ta, còn dãy bên đây á, là phơi cá ngày nay mất làm. 색깔로도 확연하게 구분이 됩니다. 건조는 깨끗하게 말리기 위해 기둥을 세우고 그 위에 널어 말리는데요. 이렇게 하면 건조도 빨라지고 부패도 방지할 수 있다고 합니다. 멸치를 널고 잠깐 짬이 나 모두 모여 앉았습니다. 그런데 굉장히 친해 보이시는데요. Ý là mình hàng xóm mà, ví dụ mấy người hàng xóm bên nhau mình biết người đó ăn ở không, mình kêu xuống làm là mình biết với nhau. 이곳 사람들에게 멸치는 삶과 맞닿아 있습니다. 이 일을 하면서 생계를 이어왔기 때문이죠. Có hết á, ai muốn làm cái gì làm, mà gánh cá cũng xong, mà đi cắt cá cũng xong, rồi làm cá đi cũng xong. Rồi có người nó cũng đi làm công ty trước kia. 갑자기 비가 내립니다. 멸치가 비를 맞으면 낭패라 서둘러 판을 걷습니다. Nó ướt là nó sẽ hư hàng. Nó ướt nước mưa là nó sẽ hư hàng. 애써 널었던 멸치를 다시 들고 들어옵니다. 그런데 언제 비가 왔냐는 듯 거짓말처럼 다시 맑아졌습니다. Mọi người ơi, trời hết mưa rồi, bây giờ đem ra phơi lại đi. 아이고야, 걷어들였던 판을 다시 널기 시작합니다. 그런데 이때 하늘도 무심하시지 다시 빗방울이 떨어집니다. 아니, 지금 또 걷는 거예요? 비 와서? Tụ vào vô mưa. Vô vào vô lại. Thấy không? Mới xưa xưa vậy mà mệt tụ không? Không có mưa. Hết mưa rồi. từ trong. 지금 또 끝인 거 아니에요? Hết mưa rồi đúng không? Hết mưa đâu. Sững đâu. 그럼 어떻게 해요? 다시 널어요? Để Để lại, không? nắng đâu, để lại phơi nữa. Mưa ở trong vô. Hết mưa đâu đỡ lại. 날씨가 어찌나 변덕스러운지 몇 번씩 왔다 갔다 했습니다. Ra đúng một lúc trời vui không? Thằng đầu bắt đầu thấy tàu ông nắng là bưng ra, mà tàu mưa là bưng chạy vô. Cứ vậy mà cứ thế mà làm. Thôi bây giờ hai vợ chồng đi về nhà ăn cơm. Mấy chị em cô bí đồ ở đây giữ lại. Chừng nào xong bưng vô để làm. 한 차례 소동을 마무리하고 늦은 점심을 먹으러 집으로 출발합니다. Ai là người sẽ chuẩn bị nấu đồ ăn trưa? 아, 진짜요? 오늘 점심은 남편이 맡았습니다. 미리 말려놨던 잔멸치를 꺼내서 준비해 놓습니다. Nấu canh một ít, rồi mình ngào một ít, mình cho gia vị ngào vô đây, rồi nấu canh là qua bên đây. 첫 번째 요리는 멸치 볶음인데요. 먼저 멸치를 팬에서 볶다 느엉맘 소스를 넣고 잘 섞어준 후 마무리합니다. 우리나라의 멸치 볶음과도 비슷해 보이는데요. 베트남에서도 많이 먹는 반찬이라고 합니다. Cá cơm á, là nó đủ loại, đủ món làm, như chú nói vừa rồi, chú nói là rất là nhiều, làm chế biến nhiều món ăn. Nhưng mà được có cái là nước mắm nữa.
nó nổi tiếng về nước mắm cá cơm nữa. 다음 요리는 멸치로 탕을 끓이려고 하는데요. 먼저 멸치를 넣고 국물을 우려낸 후에 시원한 맛을 내줄 무도 넉넉히 넣어줍니다. 그리고 마지막에 고수를 넣어주면 담백하고 시원한 멸치탕 완성입니다. 이번엔 샐러드를 준비하신다는데요. 그린 망고 채를 써는 방법이 아주 독특합니다. 모양이 예쁘진 않지만 효율적인 것 같은데요. Làm sao mà chặt hay quá vậy? Chặt mà không bị đít tay mà làm hay đấy ạ? Kỹ thuật. Bây giờ thì nó có dao bào, rồi xưa đâu có. Tất cả đều chặt hết. 그린 망고와 오이, 허브 등 각종 채소를 담고 위에 볶음 멸치를 솔솔 뿌려주면 멸치볶음 샐러드 완성입니다. Rau thơm, xài, xoài, chanh, cá cơm một. 직접 건조한 멸치로 만든 푸짐한 점심 밥상이 완성됐습니다. 사실 멸치만 있으면 굳이 다른 재료들을 살 필요가 없을 정도로 만들 수 있는 음식이 많다고 하네요. Hai vợ chồng á ưng nhau á, giờ cũng nhờ cái người đây. Rồi qua để con đỡ kiến vô rồi vợ cho con ăn hẹp cũng nhờ cái người này. 점심을 먹고 건조장으로 돌아오니 벌써 오후 5시입니다. 그동안 바닷바람과 햇빛을 받아 잘 마른 멸치를 이제 거둘 시간입니다. Cái nào nó cứng là mình biết khô, cái nào còn mềm mà là nó còn ướt. Nè con cá đây còn mềm nè, nó còn ướt, còn con cá trong tại nó cứng là con cá khô. 요즘 같은 우기엔 7시간은 말려야 최적의 상태로 말릴 수 있습니다. 빠르게 걷어들이는 작업을 마무리합니다. 그런데 비닐은 왜 펴는 걸까요? Cái ra đổ cái khô vô, đổ vô xem mà hốt lại. 오늘 말린 멸치를 포장할 시간. 판에 있던 멸치들을 한 곳에 모읍니다. Bán lại cho công ty để công ty xuất đi các nước châu Á. 대부분의 상품이 수출되는데 가장 많이 팔리는 나라는 중국이라고 합니다. 오늘 건조한 멸치는 총 160kg, 포장은 20kg 단위로 상자에 담습니다. 해는 떨어졌지만 아직도 더워 연신 땀을 닦습니다. Đúng. Làm như thế này thì nó phải làm cái người đi nó phải nóng cho. Giờ sao? 그런데 더워서 힘들다고 하시면서 이상하게 모두 긴 팔을 입고 계시네요. Trời nóng mà tại sao mày mặc áo dài? Sợ đen. Mẹ sợ đen hả? Vâng. Tại sao ạ? Hả? Mình đỡ trắng cho nó đẹp cho đen ai coi, ai nhìn tiền thử đỡ cho nó trắng cho. 더워도 미모는 포기할 수 없으시다네요. 멸치 가격은 20kg짜리 한 상자 기준으로 200만 동, 한화로는 약 10만 원 정도 합니다. 인심 좋게 덤까지 듬뿍 넣고 꽉꽉 눌러 포장합니다. Thì làm mệt nhưng mà làm đông nè, dân công đông đó nó vui. Nói chuyện qua lại vậy nó vui. 새벽부터 시작한 일이 저녁 8시가 돼서야 끝이 났습니다. Rồi bây giờ xong công việc rồi, hai cháu cứ về. Dạ, ok. Rồi, ngày mai mình gặp lại làm tiếp. Dạ, ok. Công việc bữa nay vui. Giờ xem xuôi đầu về nhà, đem rửa nghỉ. Tao có cá làm tiếp.